Hi Ok, chào tất cả anh guys. em. Chắc hẳn sẽ nhiều anh em thắc mắc tại sao khi chúng ta tập luyện mà chúng ta lại phải phát ra những tiếng động, ví dụ như là xì xì. Thì hôm nay tôi sẽ giải thích với anh em đó là When we khi mà exhale, chúng we ta won't hold our breath. We won't get kêu tired. ra thì chúng ta sẽ không bị mệt, không bị lín hơi. Cái thứ nhất. Cái thứ hai đấy là khi chúng ta Also, kêu when ra we thì chúng emit ta sẽ steam, we combine phát to lực, make the attack nó sẽ stronger. được mạnh hơn. Đó, thì trong mỗi một bộ môn thì đều có tiếng kêu In khác each nhau. martial art, Ví dụ there như are boxing different thì tiếng kêu sounds. giống như kiểu trong Muay Thái thì nó kêu phát ra âm thanh luôn, ví dụ như là ui. Đó là một ví dụ, và nó cũng phụ thuộc vào tùy mỗi người, nó cũng không có theo một cái quy định nhất định nào đó. Mình có thể kêu như là tùy ý mình, nhưng mà hầu như là mỗi một bộ môn nó đều có một tiếng kêu đặc trưng riêng.